Giá vàng hôm nay 15 tháng 11. Giá vàng biến động. Kết thúc phiên ngày 14 tháng 11. Giá vàng miếng 9.999 tại SJC thành phố là 66,5 triệu đồng lượng mua vào, 67,5 triệu đồng lượng bán ra. SJC Hà Nội niêm yết ở mức 66,5 triệu đồng lượng mua vào và 67,52 triệu đồng lượng bán ra. Doji Hà Nội niêm yết ở mức 66,4 triệu đồng lượng mua vào và 67,4 triệu đồng lượng bán ra. Doji thành phố Hồ Chí Minh mua vàng SJC ở mức 66,4 triệu đồng lượng, bán ra ở mức 67,4 triệu đồng lượng. Trên thị trường vàng thế giới, giá vàng giao ngay chốt phiên tại Mỹ ở mức 1.756,1 USD trên ounce, giảm 13,91 đô la Mỹ. Giá vàng tương lai giao tháng 12 năm 2022 trên sàn COMEX New York giao dịch ở mức 1.759,4 USD trên ounce, giảm 10,1 đô la Mỹ. Giá vàng giảm ngay sau khi tăng mạnh vào phiên cuối tuần trước, chấm dứt sau 7 tháng thua lỗ liên tiếp, chuỗi giảm giá dài nhất trong hơn 5 thập kỷ, kể từ khi Mỹ công bố lạm phát tháng 10 giảm. Thêm vào đó thị trường tiền điện tử trải qua một giai đoạn suy thoái. Vàng nhanh chóng trở thành tài sản được các nhà đầu tư chú trọng hơn. Vàng được ghi nhận tăng 80 đô la Mỹ trong tuần qua, được cho là hiệu suất tăng mạnh nhất kể từ tháng 7 năm 2020. Nhưng điều quan trọng hơn tất cả đối với vàng vào lúc này là khả năng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed nhẹ tay hơn trong chính sách tiền tệ, khiến đồng đô la Mỹ sẽ giảm sức mạnh trong thời gian tới. Bên cạnh đó, sự kiện sàn giao dịch tiền điện tử FTX của Sam Bankman-Fried nộp đơn xin phá sản vào thứ Sáu tuần trước sẽ tạo lên sự biến động xấu ngoài sức tưởng tượng của thị trường này. Đó là lý do vàng được hưởng lợi nhiều hơn. Chuyên gia kim loại quý của Gainesville Coins, Everett Newman nói với Kitco News với hàm ý so sánh giữa vàng và tiền điện tử, rằng vàng có vai trò truyền thống, nó được tin tưởng và coi là nơi trú ẩn an toàn. Dự báo giá vàng. Mặc dù vàng đã tăng đáng kể, nhưng các nhà phân tích vẫn cho rằng giá kim loại quý này sẽ tăng cao hơn nữa. Chiến lược gia thị trường cấp cao Frank Chorley của Regio Futures nói với Kitco News, vàng có thể sẽ leo lên 1.830 USD trên ounce vào tuần tới. Đối với vàng, tất cả còn phụ thuộc vào quan điểm của Fed. Nhiều nhà phân tích cho rằng còn quá sớm để khẳng định Fed sẽ nhẹ tay trong lĩnh vực lãi suất sau khi lạm phát tháng 10 của Mỹ giảm. Do đó, thị trường vàng cần có thời gian lâu hơn để chắc chắn đợt tăng mấy lần này sẽ ổn định. Newman nói, vàng có thể leo lên mức 1.900 USD trên ounce nếu như Fed thực sự ôn hòa hơn trong điều hành chính sách tiền tệ, cộng thêm sự sụp đổ của thị trường tiền điện tử. Bên cạnh đó, dữ liệu lạm phát của Mỹ thấp hơn dự đoán cũng tiếp thêm động lực cho kim loại quý này khi các thị trường tin rằng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed có thể sẽ chậm lại tốc độ thắt chặt chính sách tiền tệ hiện nay. Nếu lạm phát thực sự đã đạt đỉnh thì bạc xanh có thể suy yếu và điều đó sẽ tiếp tục hỗ trợ vàng. Mặc dù vàng đã đạt được mức tăng hàng tuần tốt nhất kể từ tháng 7 năm 2020, nhưng một số nhà phân tích vẫn cho rằng đà bứt phá của kim loại quý này vẫn chưa dừng ở đó. Chiến lược gia thị trường cấp cao Frank Chorley của Regio Futures dự báo vàng sẽ chạm mức 1.830 USD trên ounce trong tuần này. Tuy nhiên, cũng không có ít ý kiến cho rằng các nhà đầu tư nên kiên nhẫn thêm một thời gian nữa để biết chắc liệu Fed có thực sự làm chậm lộ trình thắt chặt chính sách tiền tệ tích cực của mình hay không. Lý do là trong những phát biểu gần đây các quan chức Fed đều cho rằng còn quá sớm để thay đổi chính sách và lãi suất có thể tăng cao hơn dự kiến. Bên cạnh đó, lạm phát tuy đã giảm nhưng vẫn còn ở mức cao. Điều này vẫn có thể khiến Fed tiếp tục với chính sách tích cực của mình để đạt mục tiêu đưa lạm phát về mức 2% và sẽ gây áp lực lên vàng. Hiện tại, giới đầu tư đang theo dõi những diễn biến liên quan đến hội nghị thượng đỉnh G20 sẽ diễn ra tại Bali. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trước thềm hội nghị. Chính phủ Trung Quốc vào cuối tuần trước đã thực hiện nhiều biện pháp kích thích để khôi phục lĩnh vực bất động sản. Trung Quốc gần đây cũng đã dần nới lỏng các biện pháp ngăn ngừa sự lây lan của COVID-19 đang cản trở nền kinh tế lớn thứ hai thế giới này.